Nói về tiền ấy thì chúng tôi thua các bạn. Nhưng nói về độ dãi nắng dầm sương, phơi mưa chịu nắng thì các bạn thua chúng tôi nhá. Bóng sương bán thanh xuân để đòi lấy đồng tiền. Nhân khi nhìn lại bao năm tháng qua chẳng được gì cả, để hôm nay nước mắt lăn dài trên khóe mi thì giờ mới hối tiếc bao lần ta lạc lối.